Tôi bị đè chặt trên giường, tay chân đều bị trói lại. Thi thể bố mẹ ngã gục trong phòng khách. Họ đã không còn sự sống nữa. Em trai cầm cà rốt bèn dí sát vào cổ họng tôi. Chị ơi, sau khi chị mất, em sẽ cho hắn đi theo chị. Nguồn cơn của mọi bi kịch chỉ xuất phát từ 3 viên thuốc hạ sốt. 10 năm trước, tôi và em trai cùng sốt cao 40 độ. Nhưng thời điểm đó, thuốc rất khan hiếm. Bố mẹ đắn đo rất lâu. Cuối cùng quyết định cho tôi uống cả 3 viên thuốc. Kết quả là nào em trai bị tổn thương. Từ đó trở đi, một người thông minh như em trở thành một đứa trẻ ngốc bị bạn bè bắt nạt ở trường. Dù bị ức hiếp, em vẫn luôn ngoan ngoãn chịu đựng. Nhưng lần này, em bỗng nhiên điên loạn và phạm tội tày trời. Thậm chí còn không buông tha cho những người thân nhất. Tôi không hiểu tại sao. Chị ơi, bố mẹ đã cho chị thuốc hạ sốt rồi. Vậy mà chị còn đi lấy chồng sao? Em trai tôi hóa ra lại điên cuồng và cố chấp như vậy. Chỉ vì tôi muốn lấy chồng. Sau khi tốt nghiệp đại học, tôi lo lắng rằng em trai không thể chăm sóc bố mẹ sau này. Vì vậy, tôi quyết định ở lại bên cạnh họ. Tôi còn đưa bạn trai về sống cùng. Tôi không ngờ, điều em để ý lại là sự xuất hiện của vị hôn phu. Khi ý thức dần mờ đi, tôi vẫn cảm nhận được em ôm chặt lấy tôi. Phải làm sao đây? Cả Giao Giao và Mẫn Vũ đều sốt tới 40 độ. Không còn thuốc nữa, làm sao bây giờ? Thuốc không mua được. Nhà hàng xóm cũng chẳng có. Thế này thì nguy to. Đưa đến bệnh viện đi. Trong thời điểm này, đến lượt cũng lâu lắm. Hơn nữa, bệnh viện có khi chẳng còn giường trống. Sao số phận của các con tôi lại khổ như thế này? Còn đúng 3 viên thuốc hạ sốt cuối cùng. Hãy để Giao Giao uống đi. Nó không thể xảy ra chuyện được. Nếu không chúng ta không biết làm sao trả lời đây. Con yêu Giao Giao à? Con cuối cùng đã tỉnh lại rồi. Con cuối cùng đã tỉnh rồi. Làm mẹ sợ muốn chết. Bố mẹ tôi nhìn trẻ trung hơn nhiều tiến lại gần tôi. Tôi run rẩy đưa tay sờ lên cổ mình. Không bị sao cả. Tôi đã được sống lại. Tôi giật mình ngồi bật dậy. Mặc kệ mồ hôi ướt đẫm trên giường vì cơn sốt cao. Do sốt lâu ngày. Giọng tôi khàn đặc. Bây giờ là năm nào? Hỏng rồi. Nào con bị sốt hỏng rồi sao? Năm 2022, cả con và Văn Vũ đều đang nghỉ vì sốt mà. Giao Giao, uống thuốc đi. Tôi kìm nén nhịp tim đập như sấm trong lồng ngực. Chộp lấy 3 viên thuốc hạ sốt từ tay mẹ. Tôi nhảy xuống giường, chạy thẳng về phòng của Đường Văn Vũ. Khi tôi lao tới đẩy mạnh cửa, thấy em trai nằm trên giường, mắt nhắm chặt, khuôn mặt đỏ bừng. Bố mẹ, chị Giao Giao. Thật tốt vì tôi đã sống lại và có cơ hội để làm lại từ đầu. Tôi xé vỏ thuốc, nhảy lên giường của Đường Văn Vũ, dùng sức cạy miệng em ra. Vừa khóc tôi vừa nói, lần này là em uống. Em uống đi, mau uống đi. Có lẽ hành động điên rồ của tôi khiến bố mẹ sợ hãi. Họ vội lao tới định kéo tôi ra. Nhưng tôi nói to, đừng động vào con. Tôi quay lại nhìn họ, nước mắt giàn giụa. Giọng nói kiên quyết, phải cho em uống. Lúc này, ngay bàn tay tôi bỗng bị ngứa nhẹ. Tôi giật mình, cúi đầu nhìn. Ánh mắt đen đen, đầy yếu ớt của em trai đối diện tôi. Chị ơi, đây là người trong tương lai sẽ trở thành một sát nhân điên loạn. Tôi thực sự có thể thay đổi tất cả không? Hình ảnh đáng sợ trước khi chết khiến tôi không thể bình tĩnh đối mặt với em. Nghĩ tới bố mẹ sau lưng, tôi cắn răng, hạ quyết tâm.
Đời này nhất định không để em cảm thấy bị tổn thương, bị lãng quên. Phải khiến em được hạnh phúc, được bình yên. Tôi dịu dàng nói với em ấy. Tôi bị em trai đè chặt trên giường. Cả hai tay và chân bị trói chặt. Bố mẹ tôi nằm trong phòng khách, không còn sự sống nữa rồi. Và em trai cầm củ cà rốt sắt bén kề vào cổ tôi. Chị ơi, sau khi chị mất, em sẽ tiên anh ấy để có người đến để ở với chị. Tôi cố gắng nở một nụ cười xấu xí, nhét thuốc vào miệng em ấy, nhẹ nhàng nói, Tiểu Vũ ngon, hãy uống thuốc đi, sẽ khỏe lại rất nhanh. Mẹ nói chỉ còn 3 viên thôi. Chị uống đi chị. Tôi không thể kiềm chế nữa, nước mắt trào ra. Tôi cố gắng để em trai uống được thuốc. Em uống đi, em uống đi. Nếu em không uống, 10 năm nữa chúng ta đều sẽ mất hết đấy. Em trai nhíu mày, giơ tay chỉ vào động tác của tôi. Một cách khó khăn, em lấy 2 viên thuốc, giao cho tôi một cách vất vả. Vậy thì em uống 1 viên, chị uống 2 viên. Tôi không thể từ chối nữa. Cuối cùng tôi cũng đành uống hết 2 viên. Có lẽ thuốc hạ sốt thật sự có tác dụng. Tôi không biết mình đã ngủ say bao lâu. Khi mở mắt ra mới nhận ra mình lại đang ở trên giường của Tiểu Vũ. Vừa mở mắt ra đối diện với đôi mắt của Tiểu Vũ. Chị! Lúc này tôi mới hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm. Cả người buông thõng trên giường. Thật tốt, lần này tôi đã thay đổi quá khứ. Em trai không trở nên ngu ngốc. Vẫn là người em trai thông minh, đáng yêu, lương thiện của tôi. Nhưng ở kiếp trước, em trai tôi chưa từng tỉnh lại. Em sốt cao suốt 2 ngày 2 đêm. Sau khi hạ sốt, ánh mắt em trống rỗng, thần thái mơ màng. Bị sốt cao đến tổn thương não. Khi đó, bác sĩ nói nếu được yêu thương nhiều hơn, em có thể từ từ hồi phục. Thật đáng tiếc. Lúc ấy chúng tôi không để ý lời bố mẹ đã dành tất cả tình yêu và sự quan tâm cho tôi. Bố mẹ đã dành hết tình yêu và sự quan tâm cho tôi. Câu bố nói nhiều nhất là con trai mà, nghèo, xấu cũng chẳng sao. Khi đó, tôi mới 15 tuổi. Vẫn đang ở độ tuổi được bố mẹ nuông chiều, nâng niu. Không hề nhận thức được chúng tôi đã đối xử với em trai thế nào. Tối giao thừa năm ấy, mẹ làm một bàn đầy món ngon. Dĩ nhiên, bầu không khí vui vẻ đó chỉ tồn tại giữa tôi và bố mẹ. Em trai lặng lẽ ngồi ở một góc, im lặng ăn cơm. Sao em ít ăn vậy? Em vừa khỏe lại, cơ thể còn yếu, phải ăn nhiều vào. Tôi liếc thấy sắc mặt lạnh lùng của Tiểu Vũ. Tôi vội gắp chiếc đùi gà trong bát mình bỏ vào bát em. Tiểu Vũ đang lớn, phải ăn nhiều vào. Chị đang giảm cân. Bố không vui, trừng mắt nhìn Tiểu Vũ rồi lấy thêm một chiếc đùi gà từ nồi, bỏ vào bát của tôi. Là con trai, phải biết nhường chị. Ăn gì cũng phải nhớ đến chị con. Anh em phải cố yêu thương nhau. Đối mặt với sự trách mắng của bố, em chỉ nở một nụ cười đầy mỉa mai. Điều đó làm bố tức giận hoàn toàn. Bố tiện tay cầm lấy chiếc ghế bên cạnh, tính đánh Tiểu Vũ. Mẹ vội vàng ngăn bố lại. Tiểu Vũ còn nhỏ, ông nổi nóng làm gì chứ? Hôm nay là giao thừa, đừng đánh con nữa. Nhìn cái bộ dạng lầm lì đó xem. Tết Nhất cứ để vẻ mặt trầm ngâm đó. Cho anh nhìn đây. Tôi cho nó ăn, cho nó uống. Đáp lại tôi thế này à? Phòng khách rối loạn cả lên. Em trai chẳng hề nao núng, như thể đã quá quen với cảnh này. Em phớt lờ tiếng cãi vã của bố mẹ. Tôi nắm tay Tiểu Vũ, dẫn em về phòng. Lúc này đây,
Tôi mới thực sự hiểu rõ. Lúc này đây, tôi mới thực sự hiểu rõ nỗi đau của em trai ở kiếp trước. Nhìn em trong bộ dạng như vậy, tôi bỗng cảm thấy vô cùng đau lòng. Tôi ngồi thụp xuống đất, bật khóc. Có lẽ nỗi buồn của tôi đã lây sang người em vốn luôn im lặng. Em đột nhiên đưa tay, xoa đầu tôi. Chị ơi, đừng khóc, em không sao. Không đúng, ở kiếp trước, trước khi bị sốt, tính cách của em vốn rất năng động, hoạt bát. Ở kiếp này, em không trở nên khờ khạo. Nhưng vì sao tính cách lại thay đổi? Chắc có lẽ em tôi đã trọng sinh và thấy có lỗi. Từ đó tôi thấy em tôi tính tình lạc quan hơn khiến tôi càng vui hơn.